Hello, xin chào tất cả anh em nhé, mình là Chi đây. Thì có nhiều bạn mới comment cho mình thì tại vì Rockstar mới update cái bản mới của GTA 5 á, nên anh em bị lỗi. Như anh em mà mod á thì sẽ bị lỗi cái script hook 5 Critical Role nhá. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em fix cái lỗi này, đơn giản lắm. Anh em chỉ cần tải về cái file này thôi. Mình sẽ để link ở dưới cái phần mô tả nha, anh em bấm tải về nhé. Sau khi anh em tải về rồi anh em tiến hành giải nén cái này ra cho mình. Rồi, tiếp theo nữa thì anh em copy hết cái này. Anh em bỏ vào thư mục chứa GT5. Anh em relap hết luôn file nhé. Xong. Đây, vậy thôi. Mình tiến hành vào game thôi. Anh em chơi bản của Epic hay là Steam gì đều chơi được hết nhé. Cái lỗi cái này nó fix chung cho cả hai luôn. Ok, không còn bị lỗi nữa. Như vậy là mình đã vào game bình thường rồi nhé. Mod mic đồ ok, chả bị gì hết. Xong. Rồi, nếu mà anh em thấy anh em làm được thì nhớ cho mình like và đăng ký kênh nha. Bữa sau mà có cái thủ thuật hay cái gì nữa mình sẽ chia sẻ tiếp cho anh em. Chào tạm biệt nhé.